Xin chào tất cả các bạn, mình tên là Mai Vân Trang và chào mừng các bạn đến với tập đầu tiên của chu trình dưỡng da chăm sóc da mặt, hay còn gọi là FaceTime. Để xưng hô cho dễ thì xin phép mình sẽ xưng hô là chị và em. Vì thân mật mà nói thì mình có một cô em gái đang lứa tuổi dậy thì, và mình cũng dành riêng lúc này cho các em từ 13 cho đến 19 tuổi đang trong thời điểm gọi là thanh thiếu niên dậy thì thì this is for you. Clip này sẽ được dành riêng để tặng cho bản thân mình trong quá khứ, với hy vọng là mình đã biết những điều này sớm hơn. Trước khi các em bắt đầu việc skincare thì các em nên biết là da mình như thế nào đã. Đầu tiên mình phải hiểu được là làn da của mình là loại da gì. Tại vì như thế này nhá, có rất nhiều cách để có thể hiểu được làn da, nhưng đừng nghe trên mạng. Những cái trick, những cái tips, những cái kiểu mà ở trên mạng người ta dạy là các em lau bằng toner này, rồi sẽ để da khoảng 2 tiếng hay là 20 phút rồi đấy để định dạng lượng dầu. Tại vì thực ra thế này, da của mình nó rất là đa dạng. Thực ra thì nó không hẳn là chỉ có 4 loại da, mà thực ra có 16 loại da cơ. Nghĩa là đây là cái câu chuyện của bản thân chị khi mà chị bắt đầu skincare. Và mọi người bảo là rửa mặt xong, để mặt sau khi tone thì để mặt nguyên khoảng 20 phút thì để các em sẽ thấy được dầu nó ra ở vùng nào, và tự định lượng trong một cái bảng là nếu mà em nhiều dầu da hay là khô hay là căng hay như thế nào đấy thì nó sẽ là từng loại da. Thì có hồi đấy chị làm là mùa khá là nóng, nghĩa là khí hậu hồi đấy chị ở Việt Nam khí hậu rất là nóng ẩm. Chị để như thế và mồ hôi chị ra túi lua luôn ấy, nghĩa là nó không hẳn là dầu mà nó có cả mồ hôi nữa, nghĩa là lúc đấy rất là nóng. Thế là mà nó ra rất là nhiều, ra đúng vùng chữ T luôn. Thì chị nghĩ lúc đấy là chị ra dầu. Chị chăm sóc 2 năm mặt chị như một cái mặt trận. Thì nói chung đấy là một những ngày kinh hoàng của đời chị. Nên là chỉ một cái điều rất nhỏ là mình chăm sóc da sai loại và sai cách thì da em sẽ rất là khủng khiếp. Cách tốt nhất và chính thống nhất là mình phải đi soi da các em ạ. Không một cách nào khác, mình tự làm nhiều khi không đúng. Thực ra thì trong môn sinh học hồi cấp 2 chúng mình đã được học hết về cơ thể người và làn da nó hoạt động như thế nào. Nhưng mà không một ai nhấn mạnh về cái việc là làm thế nào để chăm sóc được nó. Nghĩa là cái vấn đề giáo dục về cơ chế hoạt động của làn da cũng như cách chăm sóc nó ấy, thì không một ai nói đến cả. Cũng không đề cập đến là làm thế nào để các em giữ được một cái thói quen hay là một làn da khỏe mạnh để tiếp bước để làm một cái nền móng nhất định cho sau này. Sau đây sẽ là một số thông tin cơ bản về làn da của các em. Da của chúng ta có cấu tạo 3 phần là thượng bì, trung bì và hạ bì. Hạ bì là lớp mỡ dưới da ấy, nên là chị sẽ chỉ tập trung vào vấn đề thượng bì, tức là biểu bì. Biểu bì da tức là làn da bên ngoài mà mình nhìn thấy như thế này này. Và trong tầng biểu bì này thì lại chia ra làm 5 lớp. Tính từ trong ra ngoài nhé, sẽ là lớp đáy, lớp tế bào gai, lớp hạt, lớp sáng và lớp sừng ở ngoài cùng. Chúng ta sẽ đến với một vòng đời của tế bào, hay còn gọi là quá trình thay da. Cơ chế hoạt động của nó thì là như thế này. Khi mà ở dưới tầng đáy thì sẽ có các tế bào mẹ luôn luôn sản sinh và thay mới các tế bào con. Các tế bào con này sẽ di chuyển lên lớp trên, và trong lúc đấy thì nó sẽ già đi. Khi mà dừng được đến lớp sừng thì tức là nó sẽ già và nó thành nó bị sừng hóa, nó bị bong tróc, và đây gọi là tế bào chết. Thì cái quá trình này luôn luôn được thay mới để làn da mình luôn được trẻ và khỏe mạnh. Quá trình thay da này thì sẽ bị lão hóa và chậm lại khi mà các em lớn tuổi. Các em đang ở trong độ tuổi sung mãn tức là sẽ chỉ mất 21 cho đến 28 ngày để cho một lần gọi là một lần tái tạo da như thế. Còn sau 20 tuổi thì các em sẽ mất khoảng 30 ngày. Nó sẽ chậm dần lại, và ví dụ sau 40 tuổi thì sẽ hơn 45 ngày. Mặc dù các em đang ở trong một cái thời kỳ đỉnh cao như thế này, nhưng mà lớp biểu bì ở ngoài của các em ấy, thì cái mật độ của nó, mật độ sắp xếp tế bào nó rất là thưa thớt.
không dày đặc như người trưởng thành. Do vậy làn da của các em rất dễ kích ứng và phản ứng lại với môi trường như là nhiệt độ này, nước này, không khí này, khiến da chúng mình vô cùng nhạy cảm ấy. Nên là lúc nào cũng phải nâng như nâng trứng, hứng như hứng hoa. Điều quan trọng nhất bây giờ là chúng mình phải để cho da thở. Da đang phát triển rất là sung mãn và khỏe mạnh, nên các em phải chú trọng vào việc bảo vệ nó thay vì là làm đẹp make up. Vì vậy một chu trình chăm sóc da lý tưởng ở thời điểm này sẽ tập trung vào vấn đề bảo vệ, cân bằng và dưỡng ẩm. Hết. Xấu hổ, chị khoe nhé là cách đây 1 năm chị có đi đo da ở Erie International Clinic thì da chị mới có 13 tuổi. Tức là cái cấu của làn da chị rất là khỏe và quá trình lão hóa chậm do chị giữ được da trong trạng thái tốt. Xấu hổ quá. Nói về mặt nhắm mọi người. 90% làn da của các em sau này hoặc là nhan sắc của các em sau này sẽ phụ thuộc vào việc chăm sóc chứ không phải là do gen. Nên là chị hy vọng các em sẽ rất là cẩn trọng trong thời điểm này. Đặc biệt là khi chúng mình trải qua dậy thì khi mà hormone lên xuống thì làn da của mình cũng sẽ tiết ra khá là nhiều dầu. Thì cái việc skincare chuẩn và đúng thì sẽ khiến cho các em điều tiết được cái lượng dầu này và hướng nó đến một lượng dầu ổn định và một làn da khỏe mạnh và cân bằng. Đầu tiên là bước rửa mặt. Bước rửa mặt thì vô cùng, chị không cần phải nói nó quan trọng, nhưng chị sẽ không khuyên sử dụng những loại nước tẩy rửa có gọi là hóa chất mạnh ấy, mà chỉ nên sử dụng những loại sữa rửa mặt có độ pH rất là bình ổn như là Cetaphil hay CeraVe. Nếu mà các em có ý định double cleansing để cho sạch tối ưu thì chị chỉ khuyên là sử dụng nước tẩy trang mà mọi người khuyên là dầu ấy, thì hãy thay cái bước tẩy trang gốc dầu bằng nước tẩy trang, tại vì điều này sẽ làm nhẹ nhàng hơn rất là nhiều, không ma sát về người da. Tại vì khi mà các em đưa dầu vào cái chu trình dưỡng da của mình thì cũng đồng nghĩa với việc các em sẽ khó mà điều hòa được lượng dầu ở trên mặt trong cái thời điểm này. Bước tiếp theo là tẩy da chết. Cái việc này rất là quan trọng tại vì 90% những người chị biết đều bị over exfoliate, tức là tẩy da chết quá nhiều và khiến cho cái lớp sừng, lớp biểu bì của em bị tổn thương ấy. Và khi mà gây ra thương tổn, đặc biệt là khi em nào có mụn thì nó sẽ khiến lan ra, nghĩa là vi khuẩn nó sẽ bị lan ra và các em sẽ không bao giờ hết mụn cả. Nên là tất cả những ai đang dùng physical exfoliate thì chị đều nghĩ là những cái mà hạt ấy, hay là tất cả những cái gì mà khiến da mặt em ma sát hoặc là xoay tròn để lấy đi tế bào chết ấy, thì chị khuyên là dừng lại và bỏ. Tại vì nó không phải là do cái chất lượng sản phẩm mà là do cách em sử dụng. Cái điều cách em sử dụng nó rất là quan trọng, nó quan trọng hơn nhiều cái việc em dùng cái gì. Tại vì nhá, không một ai có thể khẳng định được và gọi là đảm bảo được cái việc lực các em ma sát ấy sẽ đủ để không làm tổn thương da. Nên chị luôn khuyên nếu em nào mà có ý định là tẩy da chết thì hãy sử dụng AHA. Chị không khuyên BHA đâu, tại vì nó sẽ bị purging. Thì sẽ sử dụng AHA để loại bỏ cái lớp sừng ở trên bề mặt một cách nhẹ nhàng nhất có thể. Độ tuổi này chỉ cần 2 tuần một lần hoặc 1 tháng một lần là đủ. Tại vì cái lớp sừng của các em đã được thay rất là nhanh rồi, khi mà rửa mặt nó cũng đi rồi. Nên là chị không nghĩ là chúng mình phải sử dụng quá nhiều lực, quá nhiều cố gắng để loại bỏ tế bào chết như những người da trưởng thành. Loại sữa rửa mặt nào có hạt thì các em bỏ ngay đi nhá. Không bao giờ được để mặt bị căng các em ạ. Tại vì khi mà da mặt nó căng ấy, hoặc là nó cảm giác nó quá sạch sẽ nhưng mà nó lại căng ấy, căng cứng ấy, nó không phải là sạch đâu, mà đấy là khi da các em đang kêu cứu ấy, là tại sao lại để cho mình bị khô hạn như thế. Thì các em luôn để toner ở ngay chỗ rửa mặt. Chị luôn là một người rất là yêu thích toner và chị không thể nào mà sống thiếu toner. Chị dùng rất nhiều loại và cũng nhiều lớp nữa. Tại vì toner là một thứ rất là dịu nhẹ ở trong skincare. Và như thế này, khi mà các em rửa mặt ấy, dù chỉ là rửa nước, nó sẽ, một khi nước ở trên mặt mà rửa đi ấy, thì khi nước bay hơi ấy, nó sẽ mang theo
cả lượng nước, độ ẩm ở trong da của em, nghĩa là nó không chết mình, nó phải đưa người theo ấy. Đặc biệt nếu mà em nào nhìn thấy chữ alcohol ấy, thì ở trong cái bảng thành phần ấy thì bỏ ngay. Tại sao người ta lại cho cồn vào? Tại vì cồn thì nó có đúng là làm sạch sâu hơn, tại vì cồn diệt trùng mà, nhưng nó sẽ khiến làn da của em bị lão hóa rất là nhanh, nên chúng ta bỏ hết tất cả các loại cồn, không cho cồn ở trong bất cứ sản phẩm, gọi là một cái bảng thành phần nào ở trong tất cả các sản phẩm skincare. Chị luôn bỏ qua cồn. Một cái nữa là witch hazel. Rất là nhiều người sử dụng cái thành phần này và rất là ổn, nhưng mà nếu mà em nào mà có làn da nhạy cảm ấy, các em nên cân nhắc kỹ trước khi dùng witch hazel và có thể dùng những cái nhẹ nhàng hơn. Sau khi toner xong, da em đang ở trong một trạng thái cân bằng thì bước tiếp theo là dưỡng ẩm thôi. Khi mà dưỡng ẩm thì chúng mình bỏ qua dầu đi, chúng mình sẽ không dùng bất cứ cái gì có oil base cả. Tất cả những gì chúng ta cần ở trong bước dưỡng ẩm là cấp ẩm và đủ ẩm mà thôi. Chỉ cần hydration. Khi mà chọn một cái dưỡng ẩm dịu nhẹ và chỉ có đúng một chuyên môn là dưỡng ẩm thì khi ấy làn da của các em sẽ giữ được đúng trạng thái này và hoạt động trong trạng thái tốt nhất. Bước này thì chị không nghĩ là quan trọng lắm, nhưng mà chị sẽ để ở đây tại vì đây là điều chị đã muốn nhắc nhở bản thân. Nếu mà với những ai đã sau khi dậy thì đặc biệt là những các em mà lên cấp 3 ấy, thì khi mà học khá là nhiều và hay thức đêm, chị bị mất ngủ khá là nhiều thì cái vầng quầng mắt này mình cần phải gọi là chăm sóc và đầu tư thêm một tí, thì sẽ nên bắt đầu đưa kem dưỡng mắt vào trong chương trình skincare của mình. Cái mắt thì nó rất là nhẹ nhàng thôi, nhưng mà nhiều khi nó hơi đắt tiền một chút, nên chúng mình có thể chọn những sản phẩm bình dân để gọi là yêu thương thêm cho làn da mắt. Cái việc mà các em sử dụng kem mắt sớm ấy thì sẽ khiến cho làn da ở chỗ này nó làm chậm đi quá trình lão hóa đủ độ ẩm. Tại vì để nói đơn giản thì khi mà vùng da mắt bị khô thì cái quá trình lão hóa sẽ xảy ra rất là nhanh. Cái việc mà kem cười nhiều ấy nó cũng hình thành nếp nhăn mà, nên là cái chỗ này và chỗ cổ sẽ là hai cái nơi mà sẽ hình thành những dấu hiệu lão hóa đầu tiên. Và khi mà các em dùng kem mắt ấy, thì gần như là em sẽ ấn vào những cái nếp nhăn đấy một lượng độ ẩm nhất định và dịu nhẹ để cho da mắt mình luôn trong trạng thái tươi mới và khỏe mạnh. Đặc biệt đừng quên da cổ. Nếu mà các em bôi dưỡng ẩm cho mặt, hãy bôi dưỡng ẩm cho cổ, đừng quên. Và cuối cùng là điều quan trọng nhất mà chị muốn nhắc nhở bản thân trong quá khứ là có thể hình thành cái thói quen này sớm nhất có thể. Đấy chính là sử dụng kem chống nắng SPF. Từ lúc sớm nhất có thể, các em hãy sử dụng kem chống nắng hàng ngày thành một thói quen, là sau 7 giờ sáng là chúng mình bắt buộc phải sử dụng kem chống nắng rồi. Kem chống nắng mà ở Việt Nam thì chị nghĩ phù hợp nhất sẽ là trên 20 và dưới 50. Thực ra thì kể cả những ngày mà không nắng thì UV nó vẫn hoạt động, nên chị nghĩ là chúng mình ngày nào cũng phải dùng. Không thể bỏ được đâu em ạ, không thể bỏ được đâu. Chị nghĩ cái việc mà da chị chậm lão hóa đến bây giờ là do chị sử dụng kem chống nắng rất là thường xuyên. Dù kể cả chị đi làm mẫu, chị ở Việt Nam chị làm mẫu 24/7, ngày nào chị cũng cái giờ cao điểm nhất 12 giờ chị phơi mặt ở ngoài đường, và lúc nào chị cũng phải thoa lại kem chống nắng. Nói chung là cái nắng rất là độc. Chị mặc dù chị rất là thích những ngày nắng nhưng mà chị rất là ghét tia UV. Chị chỉ khuyên là các em hãy sử dụng nó thành một thói quen. Có một người anh rất xịn và chị rất là trân trọng, luôn nói với chị rằng skincare thì có thể rẻ, nghĩa là đồ skincare, đồ dưỡng thì có thể rẻ, nhưng mà chống nắng thì phải xịn. Tại vì cái bước quan trọng nhất là cuối cùng mình chỉ cần bảo vệ da để cho nó ngừng xấu đi thôi mà, thì còn gì quan trọng hơn chống nắng nữa đâu. Nó như là một lớp màng ấy, it's a shield. Nó là một cái lớp bảo vệ, một lớp lá chắn đối với tất cả những cái gì đang muốn xông đến em. Nên là các em phải, nói chung là phải giữ mình, phải giữ làn da của mình. Da của mình rất là nhạy cảm
Và khi mà nắng chiếu vào các em sẽ không cảm thấy được gì đâu, nhưng mà trong một thời gian dài các em sẽ dần nhận thấy vết thâm, vết nám, da không đều màu. Nói chung tất cả các vấn đề về da ấy, nó sẽ đều bắt đầu từ việc các tia UV ở trên mặt trời. Nên là điều chị khuyên các em nên đầu tư là một loại kem chống nắng thật là xịn. Cái việc lựa chọn kem chống nắng nó sẽ có những tiêu chuẩn sau đây. Tiêu chuẩn này là keyword rất là quan trọng khi mà các em cần gọi là cân nhắc khi mà mua và chọn một loại kem chống nắng xịn, rẻ, mịn, thấm nhanh. Nói chung là phải có những cái tiêu chuẩn sau đây là nhất định đấy, nhất định phải có ấy, là sẽ là UVA này, UVB, PA+++, broad spectrum. Hết. Bây giờ các em có thể chưa thấy cái điều đấy khá là rõ ấy, nhưng mà thì tất nhiên rồi, khi mà chống nắng hay là khi mà bảo vệ da ấy, nó sẽ là một quá trình, lão hóa cũng thế, nó sẽ là một quá trình dài. Và khi mà mình gọi là rất là kiên nhẫn sử dụng nó thường xuyên hàng ngày thì sau này các em sẽ cảm ơn chị đấy. Và đến đây là kết thúc chương trình. Chị hy vọng là qua clip này các em sẽ có nhiều thông tin hơn để cân nhắc và bắt đầu xây dựng một chương trình skincare gọi là khoa học và phù hợp với bản thân. Cái quan trọng nhất ấy là từ phù hợp đấy. Nếu các em có câu hỏi gì thì mình luôn có thể liên lạc với nhau bằng social media, bằng Facebook, bằng Instagram, bằng comment ở dưới, chị đều sẽ trả lời hết. Chúc các em có một làn da khỏe mạnh. Bye!